Vạch trần những trò bị bợm của nhà ngoại cảm Vũ Thị Hòa. Trong những nhà ngoại cảm dởm mà VTV đã vạch mặt trong thời gian qua thì có bà Vũ Thị Hòa, trú tại tổ 14, phường Đồng Tâm, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái. Và theo đoạn clip mà VTV ghi lại được, thì bà Hòa đã kết hợp với những đối tượng cộp cán tự xưng là Đoàn Tâm Đức Yên Bái để tìm mộ ở các tỉnh phía Nam. Nhưng khi phóng viên về quê của bà Hòa để tìm hiểu thì mới biết được quá khứ bất khảo của người đàn bà này. Bà ta từng là đối tượng bị cơ quan chức năng xử phạt hành chính về tội buôn bán động vật hoang dã. Sau đó thì bỗng trở thành nhà ngoại cảm, bỏ cả chồng con để đi học ngoại cảm. Nhà Vũ Thị Hòa hiện nay cũng đang mở điện để thờ cúng, nhưng bản thân bà Hòa thì lại không trực tiếp ở nhà làm việc này, mà do người chồng và các con của bà Hòa làm. Người dân ở tổ 14 phường Đồng Tâm cho biết bà Hòa thì đi suốt ngày và ít khi có mặt ở nhà. Và đến ngày tuần tiết cần phải làm cúng lễ thì bà Hòa ở xa gọi điện về hướng dẫn chồng và con và anh em chuẩn bị cúng lễ. Một người đàn ông ngồi trong nhà bà Hòa tự giới thiệu tên là Việt, hàng xóm của bà Hòa, và nói rằng hôm nay chồng của cô Hòa sang bên ngoại có chút việc, còn cô Hòa thì lên Hà Nội, và nếu em cần tìm mộ người thân thì cứ ghi lại những thông tin cụ thể vào sổ, rồi chúng tôi sẽ chủ động liên lạc lại với gia đình để xác nhận. Ông Lê Ngọc Quỳnh, Phó Chủ tịch phường Yên Thịnh cho biết, nói đến bà Hòa thì ở phường này thì ai cũng biết. Thời gian tạm trú tại phường, bà Hòa làm nghề bán cá tại các chợ. Hàng ngày thì bà Hòa đến các chợ đầu mối để lấy cá, sau đó thì ra các chợ nhỏ hơn để bán lẻ. Và được một thời gian thì thấy không hiệu quả, bà ta lại chuyển sang buôn bán rắn rồi các loại động vật hoang dã. Và trong khoảng thời gian ấy thì bà Hòa rất nhiều lần bị cơ quan chức năng của phường tiến hành lập biên bản xử lý, nhưng vẫn nhiều lần tái phạm. Và sau nghe bảo làm ăn thất bát, nợ quá nhiều, nên bà Hòa đã bỏ chồng và 4 đứa con ở nhà và đi làm ăn xa. Và được khoảng 5 tháng thì bà quay trở lại địa bàn, mang theo một số băng đĩa quay lại cảnh đi tìm mộ liệt sĩ. Bà ấy mở cho những người dân trong vùng xem, và từ đó đến giờ bà ấy tự nhận mình là có khả năng ngoại cảm và nói chuyện được với người âm. Trong khi đó thì ông Phạm Văn Bình, tổ trưởng tổ dân phố 14 phường Đồng Tâm, nơi bà Hòa sinh sống hiện tại, xác nhận sống ở nơi đông dân cư là thế, nhưng vợ chồng bà Hòa chẳng bao giờ tiếp xúc với ai. Chỉ đến khi có khách ở lại qua đêm thì người chồng mới ra báo cáo với tôi. Bà Hòa thì quê chính ở huyện Trấn Yên, Yên Bái, sau đó chuyển lên phường Yên Thịnh sinh sống và mới mua đất xây nhà ở tổ 14 phường Đồng Tâm được 2 năm. Tuy thế thì trong 2 năm ở đây thì bà Hòa đã gây náo loạn cả vùng qua 2 vụ bị đòi nợ. Sau khi đưa lên công an phường xử lý thì bà Hòa lại về nhà làm nhà ngoại cảm như bình thường. Và có đợt sau khi mọi việc được giải quyết thì bà Hòa đi nói với một số người là bà đã vay 300 triệu để làm kinh phí đi tìm mộ liệt sĩ và xây điện thờ. Đầu thì đâu đây rồi. Cái đồ ấy đâu nhỉ, đồ để bọc chú đâu nhỉ? Rất là nhanh nha. Có trường ấy phải đổ dưới có trường. Có dưới cơ, không để đấy đâu cô Trường ơi. Đây đúng rồi, tay đây. Tự nhận mình đã tìm được 4.000 bộ hài cốt liệt sĩ bằng phương pháp ngoại cảm. Sau 2 năm có khả năng đặc biệt thì bà Hòa tự nhận mình đã tìm được gần 4.000 trường hợp hài cốt, phần lớn là hài cốt liệt sĩ. Và những người thân trong gia đình cho biết rằng bà Hòa thường xuyên có những chuyến đi dài ngày vào tận trong Cà Mau, Bà Rịa Vũng Tàu để tìm hài cốt theo nguyện vọng của thân nhân những người nhà liệt sĩ. Cũng chính vì thế mà không khí ở tổ 14 phường Đồng Tâm, thành phố Yên Bái trở nên nhộn nhịp. Trong vùng xuất hiện bà Vũ Thị Hòa có điện thờ thần thánh, xưng mình có khả năng siêu nhiên nói chuyện được với người âm và chữa được cả bệnh. Nhiều người ở khắp mọi miền đất nước đổ về đây với mong muốn nhờ bà Hòa tìm giúp thân nhân của mình đã hy sinh trong 2 cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ. Ông Nguyễn Văn Phúc, người dân tổ 14 phường Đồng Tâm cho biết, trước đây khi còn làm ở ban thanh tra Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái, ông được nghe câu chuyện khá thú vị về bà Hòa trong quá trình đi tìm mộ liệt sĩ cho một gia đình. Mất một thời gian thì bà Hòa cùng với nhóm Đoàn Tâm Đức Yên Bái tìm đến nơi liệt sĩ đã ngã xuống sau khi căng bạt xung quanh và không cho bất cứ ai vào xem, thì bà Hòa bỗng dưng reo lên tới rồi. Rồi bà Hòa đưa cho gia đình này một lọ thủy tinh, bên trong có đựng một ít đất
và một chiếc cúc áo và nói rằng đó là những gì sót lại của hài cốt liệt sĩ khi đang chiến đấu ở Bà Rịa Vũng Tàu. Thật bất ngờ, gia đình nọ khẳng định người thân của họ trước đây chỉ chiến đấu ở chiến trường Quảng Trị, chứ không hề vào chiến đấu tại tận Bà Rịa Vũng Tàu. Sau đó thì gia đình nọ đã đuổi đánh bà Hòa và đoàn Tâm Đức Yên Bái, một trận thập tử nhất sinh. Ông Phúc chia sẻ với nhóm phóng viên. Vạch mặt những trò bị bợm. Theo tìm hiểu của phóng viên, trước đó vào tháng 3 năm 2011, thì bà Hòa đã tới khu vực nhà lao Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai để tìm mộ cho 22 liệt sĩ hy sinh ở đây. Và đi theo bà Hòa có một nhóm tự nhận mình là đoàn Tâm Đức ở Yên Bái, với số người được giới thiệu là thân nhân liệt sĩ tất cả là khoảng 40 người. Nhà ngoại cảm Hòa xác định có hài cốt liệt sĩ nằm sát hàng rào phía đường Dương Tử Giang. Tuy nhiên lại không đồng ý cho đội quy tập hài cốt liệt sĩ tỉnh tìm kiếm, mà bà Hòa và nhóm người nói trên tự động tiến hành đào xới. Và trong suốt quá trình tìm kiếm thì nhóm này dùng một tấm bạt che phủ ở phía trên để không ai có thể quan sát được việc làm của họ. Rồi sau đó thì bà Hòa nhặt lấy một số vật phẩm màu xám vụn có kích thước từ 1 đến 2 cm và lấy ra một ít đất màu đen và 4 cúc áo màu trắng nằm lẫn trong bụi cỏ. Bà Hòa khẳng định số đất đen này chính là xương cốt và máu thịt của 10 liệt sĩ đã bị định giết và chôn lấp. Những vật phẩm màu nâu là phần sọ liệt sĩ bị phân hủy. Ngoài ra thì bà cho rằng gần đó còn 2 hố chôn 7 và 5 liệt sĩ khác, đủ 22 liệt sĩ nên cần phải khai quật tiếp. Và đúng lúc đó thì anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Phạm Hạnh Phúc, đại diện Hội Cựu chiến binh tỉnh cũng có mặt. Với kinh nghiệm hơn 35 năm công tác quy tập hài cốt liệt sĩ, ông cho rằng số đất đen trông không phải là xương cốt liệt sĩ. Và hơn nữa, tầng đất phát hiện hài cốt không phải là tầng đất nguyên thủy, bởi không có sự liền mạch của thớ đất, mà đấy chỉ là sự bồi đắp do tác động của thiên nhiên hoặc là do con người. Đại diện Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, thành phố Biên Hòa cũng đồng tình với ý kiến trên, thì ngay lập tức nhóm người của bà Hòa quay ra chửi bới, nhục mạ, thậm chí là dùng những lời lẽ hết sức thô tục đối với những người đại diện cho các cơ quan chức năng đến theo dõi quan sát việc tìm kiếm. Một vài người trong nhóm này còn hung hăng kích động những người xung quanh đòi đập chết những người cản trở việc tìm kiếm. Bà Lê Thị Mỹ Phượng, Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Đồng Nai cho biết, trưa ngày 3 tháng 1 năm 2012, thì các cơ quan chức năng cùng với ông Hai Thông, Tám Quyết, bà Nguyệt và bà Vũ Thị Hòa đều có mặt tại khu vực khai quật này. Và thấy có dấu hiệu khả nghi, thì bà Phượng đã đưa số đất mà bà Hòa cho rằng đó là hài cốt của liệt sĩ lên Phân viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh để kiểm tra, thì nhận được kết quả rất bất ngờ. Mẫu đất mà bà Hòa cho rằng đây là hài cốt liệt sĩ thực chất chỉ là mảnh vụn của tổ mối và của cả đất sét. Và từ kết quả đó, ngày 9 tháng 1 năm 2012, thì Cục Chính trị Bộ Tư lệnh Quân khu 7 đã có công văn gửi đến Bộ Chỉ huy Quân sự và Sở Lao động Thương binh Xã hội 9 tỉnh, thành phố trong khu vực để quán triệt với hành vi lừa gạt của đối tượng Vũ Thị Hòa và đoàn Tâm Đức Yên Bái. Và trong công văn thì Cục Chính trị nêu rõ rằng Vũ Thị Hòa và nhóm người tự xưng là đoàn Tâm Đức Yên Bái không có khả năng đặc biệt trong tìm kiếm mộ liệt sĩ, và hoạt động của đối tượng này càng thể hiện rõ những dấu hiệu bất minh, cách ly, không cho cơ quan chức năng tiếp cận khu vực đào mộ. Hài cốt thu được thì không có mẫu sinh phẩm và không cho người nhà liệt sĩ xét nghiệm ADN. Và mục đích của đối tượng là lợi dụng tình cảm và khai thác yếu tố tâm linh trong vấn đề tìm kiếm hài cốt liệt sĩ để trục lợi, gây mất an ninh trật tự và an toàn cho xã hội. Và theo ông Phạm Văn Bình, tổ trưởng tổ dân phố 14 phường Đồng Tâm, thì từ năm 2010 thì bà Hòa tự nhận mình có khả năng ngoại cảm và kết hợp với nhóm người tự xưng là đoàn Tâm Đức Yên Bái và làm việc cho Bộ Quốc phòng đi tìm mộ liệt sĩ cho người dân trong tỉnh có nhu cầu, và thường có những chuyến đi tìm mộ liệt sĩ trong chính quyền Bình Trị Thiên và các tỉnh miền Nam. Và những đối tượng tự xưng là đoàn Tâm Đức Yên Bái gồm có Dương Văn Lịch, sinh năm 1981, có hộ khẩu thường trú tại Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh; Trần Nhân Duật, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh; Lê Thế Duẩn, sinh năm 1982, quê ở Thiệu Hóa, Thanh Hóa. Và đây là những đối tượng có lai lịch xấu và nhân thân xấu.